Đây có cây lan này chắc cũng lâu năm rồi nè. Ở nhà mình cũng có một cây mà chẳng bao giờ mình thấy hoa. Bữa nay mình mới thấy được cái hoa của nó này mấy bạn. Nó hoa nó màu xanh nha. Là phải cao to cỡ này nó mới ra hoa. Đây. Rất là lạ luôn, bạch thiên hương. Thấy giống này giống cổ, cây này là cổ thụ lắm luôn nè. Rễ của nó nè, coi bộ rễ này đẹp à. Đó. Thấy không? Nụ nhìn rất là dễ thương ha. Tuyệt vời ông mặt trời.